Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, khi khởi hành đến khu ma quan, các tân sa ma đoàn đã bất ngờ bị ma tộc tập kích. Đây cũng chính là khảo nghiệm của các đội được liên minh sắp xếp. Và vượt xa kỳ vọng của lĩnh đội Cao Anh Kiệt, sa ma đoàn số 1 cấp sĩ đã xuất sắc hoàn thành bài kiểm tra đầu tiên này. Đặc biệt là cơ trưởng đến từ vị trí bánh bèo Trần Anh Nhi và màn combat đầy kịch tính giữa Long Hạo Thần, Thải Nhi với đám phi ma thuật khiến người xem mở mang tầm mắt, đúng không các bạn? Phần nội dung tập tiếp theo sẽ như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng chúng mình tìm hiểu nha! Sau sự thể hiện của The Sama lần này vô cùng ưu tú, cho nên cuộc thi tài mà liên minh sắp xếp cũng chẳng ngập thú vị. Cách khu ma quan không còn xa, tất cả thành viên của các đội bị thả rơi tự do từ trên không xuống dãy núi Ngự Ma. Nhiệm vụ của bọn họ là giải quyết đám ma tộc trong địa hình hiểm trở này. Trong thời hạn 3 ngày, sa ma đoàn nào không có mặt tại khu ma quan sẽ trực tiếp bị đào thải. Bên cạnh đó, sẽ tiến hành ban thưởng cho cá nhân và đồng đội có thành tích tốt nhất. Ngay khi có mặt ở Ngự Ma Sơn Mạch, Long Hạo Thần phát hiện địa điểm mà mỗi người rơi xuống là khác nhau, bởi vậy chỉ có thể tự mình đối diện ma tộc, từ trong chiến đấu mà tụ hợp với đồng bạn mà thôi. Rất nhanh tất cả các chiến binh dù là đơn độc hay tụ tập cùng nhau đều đã hành động, bởi vì nơi đây rất gần với căn cứ Thiết Khách Thánh Điện, cho nên hầu hết xung quanh đều là ma tộc cấp thấp. Thời gian không ngừng trôi qua, theo tiến độ hiện tại, tân sa ma đoàn đã dần dần đánh lui đám ma tộc vào sâu bên trong hẻm núi. Cũng trong quá trình này, các đội viên của sa ma đoàn đã tụ hợp lại với nhau. Lúc này đối diện với trạch lâm tộc Song Đao Ma đang không ngừng lao đến, Trần Anh Nhi và Lâm Hâm tỏ ra khá phấn khích. Thấy thủ đoạn lấy mạng đối phương còn chưa quyết liệt, Anh Nhi quay qua phía Lâm Hâm khiêu khích. Này tóc xanh, bản lĩnh của huynh cũng chỉ có thế thôi à? Dĩ nhiên thân là Nam Nhi đại trượng phu, Lâm Hâm bắt đầu bật chế độ thể hiện. Pháp trượng hỏa vân tinh huy vũ, một đám hào quang đỏ rực bay ra, mỗi một hỏa quang đều ngưng tụ thành hỏa diễm giáp. Trạch lâm tộc Song Đao Ma khi công kích bọn họ, chỉ cần tiếp cận khoảng cách 1 mét sẽ xuất hiện hiệu quả cháy bỏng. Hỏa diễm khải tuy tiêu hao linh lực không nhiều, liên tục thời gian chỉ có 30 giây, nhưng nó là kỹ năng đơn thể, thế mà từ tay Lâm Hâm lại có hiệu quả kỹ năng quần thể, khiến các thành viên còn lại được mở mang tầm mắt. Lúc này chủ lực tấn công chẳng qua là Song Đao Ma mà thôi, ưu điểm của Song Đao Ma là ở số lượng, tuy rằng năng lực leo lên khá, nhưng đối diện đám Long Hạo Thần cường giả cấp 4, cấp 5 thì tựa như dao sắt hành tây. 6 người Long Hạo Thần liên tiếp đánh lui đám Song Đao Ma, tiến gần hơn đến khoảng cách của khu ma quan. Đối đầu đám Song Đao Ma chớp mắt, dĩ nhiên sẽ không chỉ có sa ma đoàn nhóm Long Hạo Thần. Theo thời gian trôi qua, cách chỗ họ không xa cũng thỉnh thoảng xuất hiện vài hình ảnh quen mắt. Dù là đám Dương Văn Chiêu hay Lý Hinh lúc này đều thể hiện ra chiến ý ác liệt. Tân sa ma đoàn lần đầu tiên hiển lộ thực lực của mình, khác với lúc thi đấu tại Thánh Thành, hiện tại bọn họ đối mặt địch nhân không cần lo lắng nương tay. Loại binh chủng ma tộc Song Đao Ma thấp kém cứ thế trở thành hòn đá mài dao của họ. Rất nhanh, mọi người đã xử lý hết đám ma tộc cấp thấp trong phạm vi trăm mét. Ngay khi đám Long Hạo Thần định rời đi thì lúc bọn họ phát hiện tiếng kêu thất thanh của Đoạn Ức. Lúc này anh ấy đang bị một ma tộc kích thước lớn đánh bay ra xa. Phôi chạy lại đỡ lấy đồng đội của mình, sa ma đoàn số 1 cấp sĩ lúc này thất kinh. Chớp mắt bọn họ lúc này chính là lãnh chúa Kim Văn Song Đao Ma. Nếu so sánh với nhân loại, nó có thể tương đương với cường giả cấp 6. Đối diện lĩnh chủ Song Đao Ma, Long Hạo Thần trực tiếp dùng kỹ năng mạnh nhất của mình, đấu xuất toàn viên kiếm. Lúc này thi triển ra, cả người hắn tựa như trong chóng kim sắc, nhờ lực công kích của Kim Văn Song Đao Ma, thân thể mau chóng xoay tròn, hầu như mắt thường khó thấy. Song màu vàng này bởi vì Lam Vũ, quang phù dung thi triển tốc độ quá nhanh mà tản ra, tiếng ma sát chói tai không ngừng vang lên. Lợi dụng thời cơ đó, Thải Nhi vẫn luôn ẩn nấp sau lưng Long Hạo Thần chưa vọt ra, gậy trúc trong tay chỉ thẳng ngược Kim Văn Song Đao Ma mà đâm tới. Một màn song kiếm hợp bích cả hai nháy mắt đã lấy mạng được lĩnh chủ ma tộc cấp 6. Giải quyết xong mối nguy chớp mắt cũng là lúc nhiệm vụ thứ 2 của bọn họ được hoàn thành. Đám Long Hạo Thần ngồi phịch xuống đất, lúc này bọn họ mới có thời gian để thở ra một hơi. Trên không trung bỗng nhiên xuất hiện phi thuyền quen mắt, nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, tất cả được sử dụng phi cơ bay đến khu ma quan. Thành khu ma, trọng trấn biên cương Liên minh Thánh Điện, đây là một tòa thành thị gần như bế tắc, tọa lạc giữa hai ngọn núi trung ương Ngự Ma Sơn Mạch, địa thế hiểm yếu, xếp thủ khó công. Qua 6.000 năm hắc ám, quân khu Ngự Ma và thành khu ma trải qua ngàn vạn đợt tấn công của ma tộc, thủy chung sừng sững không ngã, ở chỗ này lưu lại vô số máu và nước mắt. Đến trước khu ma quan lúc này, tất cả mọi người đều bị khung cảnh nơi đây làm cho choáng ngợp, duy chỉ có Thải Nhi, sắc mặt nàng bỗng trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Khu ma quan cũng chính là nhà của nàng. Đến đây thì cũng hết tập 55 Thần Ứng Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.